Chân trời đó ta tin có bình yên, có một nơi để chút những muộn phiền. Chỉ cần ta vững tâm bước qua những tháng trầm, chỉ cần ta biết buông chẳng bao giờ tổn thương. Con đường đến tương lai luôn là thế, có hạnh phúc cũng có những ê chề. Rồi một mái tóc phai ta an vui nhìn lại, đời tựa như giấc mơ, tựa những vần thơ nhẹ nhàng. Đời tựa như giấc mơ, tựa những vần thơ